166 tuổi, cảnh giới Nguyên Anh. Như ngọc hồ lô, không ngờ lại có thể thu vào trong cơ thể rồi. Như vậy thì, tính bí mật và độ an toàn của trí bảo này sẽ tăng lên rất nhiều, không cần phải lúc nào cũng lo lắng bị bại lộ nữa, bớt đi được bao nhiêu nỗi lo. Chúc mừng Chu đạo hữu đã một bước đột phá đại đạo Nguyên Anh. Đây quả là đại phúc của Ngũ Hành Tông ta. Thiên địa dị tượng dẫn tới khi Chu đạo hữu đột phá, có thể nói là vạn năm hiếm gặp, khiến chúng ta không khỏi cảm thán. Chúc mừng. Khá lắm tiểu tử. Lão phu quả nhiên không nhìn lầm người, thiên đạo Nguyên Anh. Ha ha ha, Ngũ Hành Tông ta không ngờ lại có thể xuất hiện một người ngưng tụ được thiên đạo Nguyên Anh. Nói ra ngoài em rằng chẳng ai dám tin. Đa tạ ba vị đạo hữu đã hộ pháp cho ta. Chu mỗ cảm kích không cùng. Đặc biệt phải đa tạ Cửu Kiếm Tiên tiền bối, ân tình dẫn dắt kiếm ý tại Từ Hà Tiên thành năm xưa. Chu mỗ luôn ghi nhớ trong lòng. Chu đạo hữu khách sáo rồi. Đó là tạo hóa của riêng đạo hữu. Nay đạo hữu đã đạt thành Nguyên Anh, chính là người cùng đạo với chúng ta. Vị trí trưởng lão khách khanh này, em là có chút ủy khuất rồi. Lão phu cùng hai vị sư đệ họ Mã, họ Triệu đã thương lượng qua, thành tâm mời Chu đạo hữu trở thành thái thượng trưởng lão thứ 6 của Ngũ Hành Tông ta, cùng chúng ta cai quản tông môn, hưởng dụng mọi tài nguyên và cung phụng của tông môn. Không biết ý của Chu đạo hữu thế nào? Thái thượng trưởng lão thứ 6. Ngũ Hành Tông hiện có 5 vị thái thượng trưởng lão Nguyên Anh. 2 vị khác hiện không có mặt tại tông môn. Hóa ra là vậy. Đa tạ sự ưu ái của ba vị đạo hữu và sự coi trọng của tông môn. Chuyện này hệ trọng, xin hãy để chú mỗ thận trọng cân nhắc một phen, sau đó mới đưa ra câu trả lời được không? Ha ha, nên là như vậy. Chu đạo hữu vừa mới xuất quan, vẫn cần làm quen kỹ với cảnh giới Nguyên Anh. Chúng ta xin phép không làm phiền nữa. Khi nào đạo hữu đã cân nhắc kỹ, có thể đến tìm chúng ta bất cứ lúc nào. Đã đến lúc kiểm kê chiến lợi phẩm rồi. Quả nhiên trưởng lão của các đại tông môn cũng chưa chắc đã giàu có. Tiếp theo là phần quan trọng nhất, tự nhiên là chiếc nhẫn chữ vật thu được từ Hắc Sơn Tôn giả. Chiếc nhẫn này, Hắc Sát Kinh. Hắc Sơn Tôn giả, ông ta tu luyện hóa ra lại là Hắc Sát Kinh. Vậy thì ông ta và Hắc Sát giáo kỳ quái kia rốt cuộc có quan hệ gì? Công pháp trước giai đoạn Nguyên Anh gần như giống hệt nhau. Đằng sau Hắc Sát giáo hóa ra lại có Hóa Thần Tôn giả. Vậy Hắc Sát giáo đến Đông Hoàng rốt cuộc là muốn làm gì? Tìm kiếm Hắc Sơn Tôn giả, hay là còn có mưu đồ nào khác? Trước đây còn tưởng Hắc Sát giáo chỉ là một thế lực Nguyên Anh từ bên ngoài, nhưng giờ xem ra Hắc Sát giáo em rằng có cả Hóa Thần lão tổ. Cần phải điều tra kỹ lưỡng về Hắc Sát giáo mới được. Bình phục lại tâm tình, ông tiếp tục kiểm kê. Đây là một loại thiên địa chân hỏa, hơn nữa còn là ma diễm. Ma diễm thật đáng sợ. Khí tức của ngọn lửa này hoàn toàn không thua kém gì thuần dương lưu ly hỏa của Đan Đỉnh Tông. Ít nhất cũng là bậc vương giả từ ngũ giai trở lên. Vật này không hề tầm thường, phải điều tra rõ lai lịch của nó mới có thể quyết định xử lý thế nào. Liệt Dương bái kiến Chu sư thúc. Chúc mừng sư thúc đạt được Nguyên Anh đại đạo. Từ nay về sau tiền phúc vĩnh hưởng, đại đạo đáng mong chờ. Trưởng môn không cần đa lễ, chuyện cũ không cần nhắc lại nữa. Phiền trưởng môn thông báo cho Cửu Kiếm Tiên, Ma Hách và Triệu Viễn, ba vị đạo hữu rằng Chu mô có chuyện muốn bàn bạc. Giọng điệu của ông ôn hòa, không hề có ý định hỏi tội. Đến tầm cấp độ của ông, đã sớm hiểu rõ cảnh ngộ và lựa chọn của Liệt Dương năm đó. Chút chuyện nhỏ nhặt này không đáng để tâm nữa. Đa tạ sư thúc đã rộng lượng. Vạn bối sẽ đích thân đi mời ba vị lão tổ. Chu đạo hữu đã cân nhắc kỹ chưa? Nhờ có sự ưu ái của ba vị đạo hữu và tông môn, Chu mô đã suy nghĩ kỹ, nguyện ý chấp nhận vị trí thái thượng trưởng lão, cùng với chư vị đồng tâm hộ trì đạo thống của Ngũ Hành Tông. Tốt quá rồi, có Chu đạo hữu gia nhập, Ngũ Hành Tông chắc chắn sẽ tiến thêm một bước. Có điều Chu mộ tính tình đạm bạc, một lòng hướng đạo, em rằng khó lòng phân tâm xử lý các sự vụ thế tục của tông môn. Sau này sự vụ thường nhật của tông môn còn phải trông cậy nhiều vào ba vị đạo hữu và trưởng môn. Chu đạo hữu cứ yên tâm, chúng ta mời ông làm thái thượng trưởng lão. Điều coi trọng chính là tu sáu và tiềm lực của ông. Tuyệt đối không phải là những việc vặt vãnh đó. Đạo hữu chỉ cần an tâm tu hành tại tông môn là được.
mọi tài nguyên của tông môn sẽ mở ra vô điều kiện cho ông. Trừ phi gặp phải cơn nguy biến sinh tử của tông môn, hoặc là đạo hữu tự nguyện ra tay. Nếu không, tuyệt đối sẽ không có bất kỳ tục sự nào quấy rầy sự thanh tu của đạo hữu. Vậy thì đa tạ đạo hữu và tông môn rồi. Ha ha, nên là như vậy. Đã như vậy, nên thông cáo cho Đông Hoang, tổ chức một buổi đại điển kết anh thịnh đại cho Chu đạo hữu. Và cả đại lễ nhậm chức Thái thượng trưởng lão nữa. Cũng để các phương biết được, Ngũ Hành tông ta lại có thêm một vị Nguyên Anh lão tổ. Ý tốt của đạo hữu, Chu mỗ xin nhận. Chỉ là Chu mỗ vốn thích thanh tịnh, không bằng hư danh, chuyện đại điển này vẫn nên miễn đi thôi. Khiêm tốn một chút, đối với ông, với ta, với tông môn, có lẽ sẽ càng thêm thỏa đáng. Ta mang trong mình thiên đạo, Nguyên Anh lại có nhiều bí mật. Thật sự không nên để lộ diện quá nhiều ở nơi đầu sóng ngọn gió. Cũng đúng, cây lớn dễ đòn gió. Chu đạo hữu lo lắng cũng phải. Vậy thì cứ theo ý của đạo hữu. Mọi thứ đều giản lược. Ngay sau đó thần sắc lão nghiêm nghị lại, giọng nói thông qua pháp lực truyền khắp cả sơn môn Ngũ Hành tông. Các đệ tử Ngũ Hành tông, các trưởng lão nghe lệnh. Từ hôm nay, khách khanh trưởng lão Chu Vân đã đại công cáo thành, tấn thăng Nguyên Anh đại đạo, chính thức đứng vào hàng ngũ thứ 6 của Ngũ Hành tông ta, với vị trí Thái thượng trưởng lão. Cùng với 5 người chúng ta chung tay chấp trưởng tông môn. Đây chính là điểm báo tông môn hưng thịnh. Toàn tông môn cùng chúc mừng. Đạo âm hùng tráng vang vọng trên khắp các đỉnh núi, đến tận từng ngõ ngách. Ba vị đạo hữu, ta có một câu hỏi, không biết có nên hỏi hay không. Ngũ Hành tông chúng ta truyền thừa lâu đời, tổ sư khai phái lại càng là hóa thần tôn giả. Không biết hiện giờ trong tông môn còn có hóa thần tôn giả trấn giữ không? Chu đạo hữu đã đứng vào hàng ngũ thái thượng. Việc này nói cho ông biết cũng không sao. Không chỉ riêng Ngũ Hành tông ta, mà hiện nay toàn bộ Đông Hoang, trên mặt nổi đều không còn hóa thần tôn giả nào nữa rồi. Tại sao lại như vậy? Hóa thần tôn giả là đỉnh cao của giới này. Linh khí và sự cảm ngộ cần thiết tuyệt đối không phải là nơi bần cùng như Đông Hoang này có thể thỏa mãn. Bọn họ hầu như đều đã đến thánh địa tu tiên thực sự. Đó chính là Trung ương Nhân Hoàng vực. Ngũ Hành tôn giả, tổ sư khai phái của tông ta, là thiên tài ngút trời, nghìn năm trước đã đạt tới cảnh giới hóa thần. Không lâu sau đó đã rời khỏi Đông Hoang, đến Trung ương Nhân Hoàng vực để tìm kiếm cảnh giới cao hơn. Mảnh đại lục dưới chân chúng ta có tên là Đại lục Nhân Hoàng, rộng lớn vô biên. Tổng cộng chia làm 5 vực. Ngoài Đông Hoang nơi chúng ta đang ở, còn có Bắc Nguyên, Nam Hải và Tây Mạc. Cùng với nơi cốt lõi nhất, mạnh mẽ nhất là Trung ương Nhân Hoàng vực. Trung ương Nhân Hoàng vực do Đại Hạ Tiên Quốc thống trị, đã trấn giữ thế gian suốt vạn năm, là kẻ nắm quyền thực sự của đại lục này. Nghe đồn Nhân Hoàng đương thời là một cường giả hóa thần thực thụ, thực lực thâm sâu khó lường. Nơi đó mới là nơi linh khí nồng đậm nhất giới này, có nhiều câu duyên nhất, là nơi các cường giả tụ hội. Đông Hoang so với nơi đó chẳng qua chỉ là chốn biên thủy mà thôi. Hóa thần tôn giả rời đi cũng là lẽ tất nhiên. Hóa ra là vậy. Đa tạ đạo hữu đã giải đáp thắc mắc. Không giấu gì ba vị đạo hữu, chủ mỗ, công pháp đang tu luyện thuộc mộc thuộc tính. Hiện tại vì lý do cảnh giới mà công pháp về sau đã bị đứt đoạn. Không biết bên trong tông môn có công pháp mộc hệ đỉnh cấp phù hợp tu luyện Nguyên Anh kỳ không?